Nếu muốn kiếm tiền nhưng chưa có kinh nghiệm, chưa có vốn, hàng ngày vẫn còn phải lên giảng đường đại học, không thể làm việc full time, bạn sẽ làm gì? Trong tình cảnh đó, nếu xin một lời khuyên, 99,99% những người được hỏi sẽ nói hãy tìm một việc làm thêm bán thời gian. Và sự thực, 99,999% những người rơi vào hoàn cảnh đó đã đi theo con đường đó. Nhưng Đinh Khắc Tuấn, giám đốc công ty dịch thuật chuyên nghiệp CNN, người đã quyết định thành lập công ty để làm giám đốc nhằm giải quyết vấn đề thời gian khi rơi vào tình huống trên. Sinh ra trong một gia đình tại Hải Phòng có tới 7 anh chị em, Đinh Khắc Tuấn là con út và cũng là người duy nhất trong nhà tốt nghiệp đại học. Bố anh là giáo viên dạy toán tại một trường xa nhà, mẹ suốt ngày bận bịu buôn bán ngoài chợ, không có nhiều thời gian dành cho con. Anh cho biết suốt thời gian học cấp 1 và đầu cấp 2, anh học chưa giỏi. Năm lớp 6, Tuấn dự một buổi lễ khen thưởng 2 học sinh giỏi cùng trường. Một trong số 2 bạn đó lên chia sẻ về quá trình học tập của mình và chợt nhận thấy những gì bạn làm là không khó. Anh quyết tâm noi gương bạn và sau đó anh luôn là học sinh đứng đầu lớp. Động lực và quyết tâm đã làm cho con người thay đổi, đặc biệt nếu có mục tiêu rõ ràng, hành động sẽ đến với bạn rất tự nhiên. Xin chào tất cả quý vị khán giả của chương trình Đường tới thành Rome. Quý vị và các bạn thân mến, mỗi một số của chương trình Đường tới thành Rome, chúng tôi sẽ gửi tới quý vị và các bạn một nhân vật với mỗi một câu chuyện khởi nghiệp và con đường thành công. Và ngày hôm nay sẽ là một nhân vật còn rất trẻ, thế hệ 8X và với một lĩnh vực đó chính là dịch thuật liên quan đến ngoại ngữ và những vấn đề quản lý nhân sự, thời gian, tất cả những vấn đề liên quan đến quản lý để tạo nên một doanh nghiệp thành công. Và ngay bây giờ hãy cùng trò chuyện nhiều hơn về lĩnh vực này với anh Đinh Khắc Tuấn ạ. Xin chào tất cả quý vị khán giả đang xem chương trình truyền hình Đường tới thành Rome và xin chào MC anh Phương. Anh Đinh Khắc Tuấn, anh là nhân vật những ngày đầu tiên của chương trình Đường tới thành Rome. Vậy thì anh cảm thấy như thế nào khi mình trở thành một doanh nhân thành đạt mà được chúng tôi biết đến để chia sẻ kinh nghiệm với tất cả những người doanh nhân trẻ và không ngừng ước mơ và khát khao đạt tới thành công? Khi mà được chương trình Đường tới thành Rome gửi thông tin cho tôi và tôi thực sự là rất là ngạc nhiên và tình cờ thì tôi cũng đã xem một chương trình về một người doanh nhân trẻ từ những ý tưởng mà không được rất nhiều người ủng hộ là mở cái dịch vụ rửa ảnh tại nhà, thì thực sự là anh ta đã quyết tâm làm và cuối cùng anh ta đã có một công ty riêng và đã thực hiện được cái ước mơ của mình. Thực sự là tôi rất muốn tham gia chương trình này vì bản thân tôi, giá trị của bản thân tôi là tôi muốn tạo ra giá trị, nhân bản cái giá trị của mình và tạo ra nhiều giá trị cho người khác bằng việc chia sẻ những kiến thức của mình, chia sẻ những kinh nghiệm trên con đường của mình. Chúng ta đều nhìn thấy đích đó là thành Rome, nhưng nếu như mà chúng ta biết con đường ngắn nhất để đi thì chúng ta sẽ đi nhanh hơn, cũng như là chúng ta có một người chia sẻ kinh nghiệm của chúng ta thì cái con đường chúng ta đi thành công sẽ là ngắn nhất. Vậy thì con đường ngắn nhất đó của anh Đinh Khắc Tuấn với doanh nghiệp của chính anh, công ty và cơ ngơi sự nghiệp của anh ngày hôm nay đã được trải qua như thế nào? Công ty dịch thuật CNN được thành lập ngày 19 tháng 8 năm 2005. Sau 5 năm cùng phấn đấu và cùng cố gắng với doanh nghiệp của mình thì đến bây giờ dịch thuật CNN có thể nói là đã là một trong doanh nghiệp rất là thành công tại Việt Nam về ngành biên phiên dịch, và chúng tôi cũng rất là tự hào và bản thân tôi cũng tự hào về điều đó, tự hào về những thành quả mình đã đạt được trong 5 năm vừa rồi. Nhưng với trải nghiệm của tôi thì tôi nghĩ rằng là nếu như mà để có một doanh nghiệp thành công như vậy ở thời điểm này thì tôi chỉ cần mất 1 năm thay vì 5 năm. Và các bạn cũng vậy, nếu như các bạn mà có một ai đó giúp các bạn, tư vấn cho các bạn để các bạn thực hiện những cái ước mơ của mình thì cái con đường thành công rất là ngắn. Và chắc chắn là khán giả của Đường tới thành Rome khi lắng nghe những câu chuyện của anh, những chia sẻ của anh, quãng đường của anh đến với công ty của mình, thành lập nó ra sao, chắc chắn họ sẽ rút ngắn được quá trình khởi nghiệp và những khó khăn của họ, bởi vì anh chính là một tấm gương dành cho họ rồi. Công ty dịch thuật chuyên nghiệp CNN nhận dịch thuật, phiên dịch, dịch công chứng trên 35 ngôn ngữ với 58 chuyên ngành khác nhau như dịch tài liệu kỹ thuật, dịch tài liệu kinh tế tài chính, dịch sách, dịch phim, dịch tài liệu văn bản pháp luật. Từ các ngôn ngữ thông dụng như tiếng Anh, Trung, Pháp đến các ngôn ngữ sử dụng tại Việt Nam như Thái Lan, Hungary, Romania, Ukraine. Với các tiêu chí hoạt động, chất lượng tốt, giá cả cạnh tranh, tốc độ nhanh, dịch vụ hoàn hảo, đội ngũ nhân viên được đào tạo bài bản và chuyên nghiệp, chuyên sâu trong lĩnh vực biên dịch, cùng với 1.000 cộng tác viên là giáo sư, tiến sĩ, giảng viên các trường đại học và cộng tác viên làm việc tại các đại sứ quán, Bộ Ngoại giao. Sau hơn 5 năm phát triển, hiện tại CNN đã có danh tiếng và định vị được thương hiệu trên thị trường Việt Nam. Công ty có trụ sở chính tại Hà Nội và các chi nhánh tại thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Nam Định và các đại lý tại Nha Trang, Huế, Đà Nẵng, Quảng Ninh. Mục tiêu đến hết năm 2011 sẽ mở được 10 chi nhánh trên toàn quốc. Quỹ lương trả cho nhân viên và cộng tác viên một tháng của CNN hiện tại xấp xỉ 400 triệu đồng. Doanh thu của công ty năm 2010 là 9 tỷ đồng, dự tính năm nay sẽ là 14 tỷ đồng.
khi anh là một sinh viên, đến nay anh đã trở thành một doanh nhân rồi, một doanh nhân trẻ thành đạt. Anh thấy mình đã gặp phải những khó khăn như thế nào mà đã có lúc khiến anh phải nản lòng và muốn từ bỏ tất cả? Cái khó khăn lớn nhất mà khó khăn của tất cả các bạn trẻ mà muốn thành lập doanh nghiệp đều gặp phải đó là kinh nghiệm quản lý. Bản thân tôi đến năm 2005 tôi thành lập công ty thì tôi mới chỉ là một sinh viên. Cái mà tôi có đó là sự nhiệt tình, là một cái mong muốn được làm việc, mong muốn được kiếm tiền và mong muốn được thể hiện bản thân mình. Cái mà tôi thiếu đó là tài chính, đó là kinh nghiệm, đó là những người hướng dẫn và những người ủng hộ tôi. Tôi nghĩ là các bạn cũng giống như tôi, cũng thiếu những điều đó. Một lời khuyên cho những các bạn trẻ mà khi muốn thành lập doanh nghiệp thì các bạn hãy có những trải nghiệm bằng cái việc là chúng ta học những người thành công, đặc biệt là bằng việc đọc sách. Tôi nghĩ là đọc sách là một điều rất là tuyệt vời và tôi cũng rất là tiếc vì những năm trước đây thì tôi cũng không ham đọc sách. Nhưng ở thời điểm này thì tôi đều có mục tiêu đọc sách là mỗi tuần tôi sẽ đọc một cuốn sách. Nếu như trước đây anh không ham đọc sách mà anh đã có được một cơ ngơi như thế này rồi, thì vậy thì không hiểu là nếu anh đọc sách nhiều hơn thì chắc chắn là đến bây giờ tên tuổi của anh Đinh Khắc Tuấn phải ngang với cả Bill Gates rồi, đúng không ạ? Chúng ta sinh ra đều như nhau, Bill Gates hay là bất kỳ một ai đó đều như nhau cả. Chúng ta đều sinh ra đều có đều giống nhau về mặt thể chất, nhưng vấn đề là cái đó là cái sự khác nhau giữa hai người là về cái mặt về tư duy, nó là tố chất nhưng cũng phải là một cái sự đào tạo và bồi dưỡng. Thì tại sao bây giờ tôi lại muốn đọc sách, tôi muốn đọc nhiều hơn nữa, tôi muốn học nhiều hơn nữa. Và tôi cũng tham gia rất nhiều khóa học. Mình bỏ tiền ra đầu tư sang học ở bên Singapore, học về khóa tư duy triệu phú hoặc là hẹn hò với số mệnh, hay là khóa Leading the Future, hoặc là rất nhiều những khóa học ở trong nước của những diễn giả nổi tiếng. Bởi vì tôi nghĩ rằng là cái giá trị của con người ấy là về cái giá trị về tư duy sẽ quyết định hành động và hành động sẽ quyết định đến sự thành công của bạn. Mỗi con người Việt Nam chúng ta đều có thể sống ở Việt Nam nhưng chúng ta phải có suy nghĩ toàn cầu, và tôi nghĩ là cái suy nghĩ toàn cầu là cái mà người Việt Nam cần phải nghĩ đến. Và tất cả các doanh nhân trẻ, các bạn hãy nghĩ đến khi các bạn bắt đầu làm việc gì hay bắt đầu một sản phẩm gì, hãy nghĩ toàn cầu, đừng nghĩ ở Việt Nam hay là đừng nghĩ ở mỗi đất nước của mình. Vấn đề toàn cầu hóa và vấn đề thương hiệu, hai cái đó luôn gắn liền với nhau. Vậy thì thương hiệu CNN ở trên thế giới đã rất mạnh, là một thương hiệu về truyền hình rồi. Vậy thì làm thế nào CNN của anh là một công ty về biên dịch và phiên dịch có thể khẳng định được vị trí của mình nếu như anh muốn vươn ra thế giới? Hiện tại thì thương hiệu CNN thì là với dịch thuật CNN thì là một hai ngành khác nhau. Khi bản thân tôi nghĩ toàn cầu hóa, tôi đã nghĩ đến cái việc là thay đổi cái thương hiệu CNN của mình. Với thương hiệu CNN hiện tại thì chúng tôi chỉ làm thị trường trong nước, còn khi chúng tôi làm thị trường toàn cầu thì chúng tôi sẽ launching một cái thương hiệu mới để chúng tôi có thể dễ dàng trong việc thâm nhập thị trường hơn. Hơn nữa là chúng tôi cũng muốn tạo ra một cái sự khác biệt trong cái tên của mình. Một người thành công và một người kinh doanh giỏi khi họ biết khai thác đúng lĩnh vực và thế mạnh của mình. Anh đã tốt nghiệp đại học ngoại ngữ với hai chuyên ngành là tiếng Anh và tiếng Trung và bây giờ đang hoạt động theo đúng chuyên ngành đó. Anh cảm thấy mình có thực sự may mắn trong con đường khởi nghiệp của mình không? Năm 2005 mà khi tôi ra trường thì tôi học ngoại ngữ ra và tôi cũng đi phiên dịch cho một số công ty, một số tập đoàn như Yamaha, và tôi cũng là cộng tác viên cho một số công ty khác. Thì tôi thấy là ngành nghệ thuật là một ngành rất là tiềm năng, cũng đã đem lại cái giá trị cho đất nước, đem giá trị cho doanh nghiệp. Ở cái thời điểm đó có thể nói là nó phù hợp với tôi, phù hợp về kiến thức, phù hợp về kinh nghiệm, phù hợp về lĩnh vực, và tôi đã chọn ngành nghề đấy và tôi đã theo nó trong vòng 5 năm. Nhưng người ta nói là một doanh nhân thành công khi họ biết khai thác đúng lĩnh vực, nhưng mà bên cạnh đó thì họ cũng cần phải biết quản lý nhân lực của mình và phát triển đúng khả năng của mỗi nhân viên của mình. Thì khi mở ra một công ty riêng, một thương hiệu riêng của mình, anh đã làm vai trò quản lý nhân sự của mình ra sao để thu hút được nhân tài của mình? Bởi vì rõ ràng bây giờ đang một hiện tượng xảy ra là vấn đề nhảy việc. Nếu như anh là một môi trường tốt nhưng đồng lương của anh trả cho họ không xứng đáng thì họ sẵn sàng rời bỏ môi trường tốt đó để cống hiến chất xám của mình trong một môi trường khác. Từ năm 2007 thì cái tốc độ luân chuyển việc của nhân viên CNN rất là lớn, và tôi cũng nhận ra rằng là mình cần phải học một vấn đề gì đấy, tại vì là thực ra là đấy là một cái hiện tượng của doanh nghiệp, và tôi đã tìm hiểu về vấn đề nhân sự và tôi cũng đã đi học một số khóa về nhân sự. Sau đấy thì 2 năm trở lại đây thì tốc độ luân chuyển việc của nhân viên công ty dịch thuật CNN là rất ít, và tôi rất là tự hào và hạnh phúc khi nói rằng là tất cả những thành viên của dịch thuật CNN rất yêu công việc của mình, rất yêu công ty của mình. Và ở dịch thuật CNN thì chúng tôi có một cái văn hóa, đó là văn hóa dịch thuật CNN ngôi nhà thứ hai. Chúng tôi có những hoạt động như ngày gia đình CNN, ngày khai trường của các con em của nhân viên. Chúng tôi quan tâm đến tất cả những cái ngày sinh nhật của nhân viên để bạn giữ nhân sự. Thì mức lương cũng là một yếu tố rất là quan trọng. Nhưng tôi nghĩ là cái điều quan trọng nhất là cái môi trường làm việc, cái văn hóa doanh nghiệp. Cái điều quan trọng hơn nữa là cái định hướng của công ty, phúc lợi của cái định hướng của công ty. Cái định hướng và cái mục tiêu của công ty, cái tầm nhìn sứ mệnh công ty nó cũng như là trên một con thuyền.
và tất cả nhân viên ở trên con thuyền đó là những thủy thủ, và con thuyền đấy phải có đích, phải có một cái mục tiêu. Hiện nay khủng hoảng với mỗi doanh nghiệp là vấn đề làm cho rất nhiều các ông chủ đau đầu. Vậy thì anh đã làm như thế nào để làm tốt nhất việc quản trị khủng hoảng, quản lý khủng hoảng khi mỗi một khủng hoảng xảy ra với mình? Bạn nói ở đây về khủng hoảng, tôi nghĩ là chúng ta có thể nhìn tiếp cận gần hơn, đó là vấn đề lạm phát. Thì thực chất là với Việt Nam thì trong 3 năm trở lại đây thì lạm phát tổng cộng 3 năm lên đến 40%. Chúng ta có thể biết là đồng tiền của chúng ta đang mất giá, cũng như tất cả những cái sản phẩm và những cái dịch vụ đang tăng giá, và bản thân những đồng lương và tất cả của lao động cũng gần như ít ỏi hơn khi mà họ thấy rằng là cái đồng tiền mình mất giá trị. Vậy thì bản thân doanh nghiệp của chúng tôi để quản lý khủng hoảng thì tôi nghĩ rằng chúng ta nên có một số vấn đề như sau chúng ta cần chú ý. Thứ nhất, chúng ta hãy tập trung vào nhân sự, tập trung vào đầu tư vào hệ thống nhân sự, đầu tư vào hệ quản trị nhân sự. Chúng ta hãy tinh gọn bộ máy. Tinh gọn bộ máy ở góc độ là chúng ta hãy giữ những người cốt lõi và để làm full time, còn tất cả những bộ phận mà chúng ta có thể học sinh. Vấn đề thứ hai tôi nghĩ là chúng ta cần hoạt động ở góc độ là đánh nhanh thắng nhanh. Với cái thời điểm hiện tại thì tôi nghĩ là rất là khó để chúng ta có một cái tầm nhìn từ 10 đến 15 năm. Chúng ta hãy nhìn ngắn hơn, có thể từ 3, 5 năm hoặc là 7 năm hơn là trước đây. Cái vision của chúng ta rất là dài. Vấn đề thứ ba tôi nghĩ là với cái mô hình, với cái Việt Nam đang gia nhập vào WTO cũng như là phải toàn cầu hóa, và hiện tại chúng ta đang cạnh tranh không chỉ là những doanh nghiệp trong nước mà trực tiếp cạnh tranh với doanh nghiệp nước ngoài, không hẳn là với chỉ ngành nghề của khác, mà ngay chính ngành nghề chúng tôi thì chúng tôi cũng phải cạnh tranh với những tập đoàn có thể hàng 50 năm, 40 năm, 30 năm của nước ngoài. Vậy thì chúng ta cần phải chú ý tập trung về vấn đề chúng ta phải làm sao sử dụng công nghệ thông tin, sử dụng những cái phần mềm để chúng ta có thể quản trị tốt hơn, cũng như là ứng dụng công nghệ thông tin trong việc quản lý doanh nghiệp. Chia sẻ về bản thân, Tuấn rất thích đọc sách và học. Anh cho biết, riêng năm ngoái, anh đã chi tới 250 triệu cho các khóa học trong và ngoài nước. Đây là các khóa học nhằm thay đổi tư duy và nâng cao khả năng lãnh đạo trên mọi lĩnh vực dành cho một chủ doanh nghiệp, như khóa học Leading to the Future, MMI. Và cũng từ các khóa học, Tuấn đã gặp được những người bạn có cùng chí hướng để từ đó thành lập nhóm Millionaire House. Tất cả thành viên trong nhóm đều có một khát khao học tập, khát khao làm giàu và cống hiến cho xã hội. Họ đã nhanh chóng thân thiết và có một mục tiêu chung, cùng nhau thiết kế cuộc đời của mình theo cách mà họ muốn. Số lượng thành viên đến hết năm 2010 là 10 thành viên, mục tiêu đến năm 2011 là 22 thành viên. Năm 2012 là 34 thành viên, 2013 là 46 thành viên, mục tiêu ít nhất 10 triệu phú đô la vào năm 2013. Như tôi được biết thì định hướng và tầm nhìn của anh rất đúng đắn và sáng tạo khi anh nhìn thấy được yếu tố toàn cầu hóa để định hướng cho CNN của mình mở rộng kinh doanh ra một lĩnh vực mới, đó là M&A. Anh có thể chia sẻ nhiều hơn về hai chữ M&A này không? M&A thì viết tắt của từ Merge and Acquisition, dịch tiếng Việt ra là mua bán và sát nhập. Tôi nghĩ là đấy là cái mục tiêu cá nhân của tôi hơn là mục tiêu của doanh nghiệp. Bản thân tôi thì tôi rất thích đầu tư vào doanh nghiệp và tôi rất thích chia sẻ, tôi rất thích có thể nói là sửa sai. Cái điều đó tôi nhận ra ở góc độ là tôi là một trong những CEO tư vấn trên diễn đàn học làm giàu.vn, và tôi đã tư vấn rất nhiều dự án, có thể nói là hơn 100 dự án của các bạn trẻ cũng như là tất cả những người bạn xung quanh chúng tôi. Thì khi họ